Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, quần đảo Hoàng Sa là một quần đảo san hô phân bố rải rác trong phạm vi từ kinh tuyến 11 độ Đông đến 113 độ Đông, từ vĩ tuyến 15 độ 45 phút Bắc đến 17 độ 15 phút Bắc, phía ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ, cách Đà Nẵng khoảng 120 hải lý về phía đông. Quần đảo Hoàng Sa là một thế giới san hô với hơn 100 loài đã tạo thành một phần của vòng cung san hô ngầm dọc bờ biển Đông Nam của lục địa châu Á. Đa số các đảo có độ cao dưới 10 mét và có diện tích nhỏ hẹp dưới 1 km vuông. Tổng diện tích phần nổi của tất cả các đảo thuộc quần đảo Hoàng Sa khoảng 10 km vuông. Ngoài các đảo, còn có các cồn san hô, vành đai san hô bao bọc một vùng nước tạo thành một đầm nước giữa biển khơi, có cồn dài tới 30 km, rộng 10 km. Quần đảo Hoàng Sa gồm hơn 37 đảo, đá, bãi cạn, chia làm hai nhóm. Nhóm phía đông có tên là nhóm An Vĩnh, nhóm phía tây gồm nhiều đảo xếp thành hình vòng cung nên còn được gọi là nhóm lưỡi liềm. Từ lâu, các ngư dân Việt Nam đã phát hiện ra quần đảo Hoàng Sa và nhà nước Việt Nam đã thực hiện chủ quyền của mình đối với quần đảo Hoàng Sa một cách thật sự, liên tục và hòa bình. Nhiều thư tịch, sách địa lý và bản đồ cổ của Việt Nam cũng như quốc tế có ghi chép rõ bãi cát vàng, Hoàng Sa, Vạn Lý Hoàng Sa từ lâu đã là lãnh thổ của Việt Nam như Giáp Ngọ Bình Nam Đồ, Đại Nam Nhất Thống Toàn Đồ, An Nam Đại Quốc Hỏa Đồ, Phù Biên Tạp Lục, Đại Nam Nhất Thống Chí, Đại Nam Thực Lục Tiền Biên, Toàn Tập Thiên Nam Tứ Chí Lộ Đồ Thư, vân vân. Cho đến nay, nhà nước Việt Nam là chính thể duy nhất kế thừa và thực thi chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa cũng như Trường Sa. Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa là của Việt Nam. Tuy nhiên, vào năm 1946, lợi dụng việc giải giáp quân đội Nhật Bản thua trận, chính quyền Trung Hoa Dân Quốc của Tưởng Giới Thạch đã đưa quân ra chiếm đóng nhóm đảo phía đông ở quần đảo Hoàng Sa. Khi Trung Hoa Dân Quốc bị đuổi khỏi Trung Quốc đại lục, họ đã phải rút luôn số quân đang chiếm đóng tại các đảo ở quần đảo Hoàng Sa. Năm 1956, lợi dụng tình hình quân đội Pháp rút khỏi Đông Dương theo quy định của Hiệp định Geneva và trong khi chính quyền miền Nam Việt Nam chưa kịp tiếp quản quần đảo Hoàng Sa, thì quân Bành Trướng Trung Quốc đã đưa quân ra chiếm đóng nhóm đảo phía đông ở quần đảo Hoàng Sa. Năm 1974, lợi dụng quân đội Việt Nam Cộng Hòa đang trên đà sụp đổ, quân đội Viễn Chinh Mỹ buộc phải rút khỏi miền Nam Việt Nam. Một lần nữa, quân Bành Trướng Trung Quốc lại huy động lực lượng quân đội ra xâm chiếm nhóm phía tây quần đảo Hoàng Sa đang do quân đội Việt Nam Cộng Hòa đóng giữ. Trung Quốc đã nuốt trọn quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam kể từ năm 1974 cho đến nay. Trung Quốc đã đưa quân đội lên kiểm soát các đảo cũng như xây dựng, cải tạo trái phép trên các đảo ở quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu chi tiết đảo Hoàng Sa thuộc quần đảo Hoàng Sa mà Trung Quốc đã chiếm đóng trái phép của Việt Nam. Đảo Hoàng Sa nằm ở tọa độ 16 độ 32 phút độ Vĩ Bắc và 111 độ 36 phút độ Kinh Đông. Đảo Hoàng Sa là một đảo san hô thuộc nhóm đảo lưỡi liềm của quần đảo Hoàng Sa. Thời còn đô hộ Việt Nam, Pháp đã chọn đảo Hoàng Sa làm nơi đóng quân chính. Đảo Hoàng Sa có hình bầu dục, điểm cao nhất là 9 m so với mực nước biển, diện tích khoảng 0,5 km vuông, dài khoảng 950 m, rộng khoảng 650 m, có vòng san hô bao quanh. Trên đảo chủ yếu có lớp đất vôi phốt phát thường và đất vôi phốt phát cứng, có cỏ rậm và cây bụi. Phía Bắc có rất nhiều cây dừa nước ngọt uống được, nguồn phân chim phong phú và chất lượng tốt. Trên đảo cũng có các giếng nước ngọt. Đảo được bao quanh bởi các rạn san hô kéo dài khoảng 1,75 hải lý về phía đông bắc. Địa hình trên đảo tương đối thấp và bằng phẳng, nhìn chung cao từ 3 đến 5 mét so với mực nước biển. Tuy không phải là đảo lớn nhất nhưng Hoàng Sa là đảo chính của quần đảo Hoàng Sa, có vị trí quân sự quan trọng nhất cho việc phòng thủ bờ biển Việt Nam. Trên đảo Hoàng Sa từng có bia chủ quyền của Việt Nam, với dòng chữ khắc trên bia bằng tiếng Pháp với nội dung Cộng hòa Pháp, Vương triều An Nam, quần đảo Hoàng Sa năm 1816, đảo Hoàng Sa năm 1938. Trong thời gian đảo Hoàng Sa nằm dưới sự quản lý trực tiếp của người Việt và thực dân Pháp, nhiều công trình dân sự lẫn quân sự đã được xây dựng tại đây nhằm phục vụ cho nhiều mục đích khác nhau. Một ngọn hải đăng được xây dựng ở phía bắc của đảo.
Đèn hiệu này có thể thấy từ xa chừng khoảng 12 hải lý. Một cầu tàu được xây dựng ở phía nam của đảo, có một rạch nước khá sâu dẫn từ ngoài biển vào cầu tàu. Cầu tàu là điểm cuối của một đường gòng bằng sắt dài khoảng 180 mét nhằm phục vụ hoạt động khai thác phân chim. Từ năm 1956 đến năm 1964, công ty phân bón Việt Nam của ông Bùi Kiến Thành đã chở vào đất liền khoảng 100.000 tấn phân chim. Trạm khí tượng trên đảo bắt đầu hoạt động từ năm 1938 với số hiệu 48860 do Tổ chức Khí tượng Thế giới cấp phát. Mỗi ngày các nhân viên quan trắc gió, mưa, mây, nắng, nhiệt độ nước biển, độ ẩm, khí áp, thả bóng thám không 2 lần vào lúc 6 giờ sáng và 12 giờ trưa, rồi truyền thông tin về nha khí tượng Sài Gòn qua đàm thoại vô tuyến. Trạm khí tượng tại đảo Hoàng Sa hoạt động tương đối liên tục, trừ vài năm chiến tranh khi đế quốc Nhật Bản chiếm đóng, và chỉ dừng lại khi Trung Quốc chiếm đảo sau trận hải chiến Hoàng Sa. Trên đảo cũng có một ngôi miếu được xây dựng gọi là Miếu Bà. Miếu Bà được xây dựng ở góc Tây Nam của đảo trong giai đoạn sau khi đế quốc Nhật Bản đầu hàng vào những năm 1948, với chiều dài 6 m, chiều rộng 4 m và chiều cao khoảng 3 m. Trong miếu có tượng bà cao khoảng 1,5 m và tượng Phật Thích Ca. Bên trái của miếu có một số ngôi mộ của binh lính ra canh đảo bị chết tại đây. Hải quân Việt Nam Cộng Hòa đã lên kế hoạch xây dựng sân bay và gửi người khảo sát các đảo ở quần đảo Hoàng Sa để xây dựng một sân bay nhỏ đủ khả năng tiếp nhận máy bay vận tải C-7 và một số loại máy bay có khả năng hạ cất cánh với đường bay ngắn, nhưng không thành vì sau đó Trung Quốc đã gây nên trận hải chiến Hoàng Sa. Từ đầu thập niên năm 1930, các nhà cửa quân sự như đồn binh, nhà ở của binh lính được thiết lập. Lính Pháp và lính Khố Xanh thường đi tuần cả đảo này và các đảo khác. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, quân Nhật đã xây nhiều lô cốt với tường rất dày ở cả 4 góc của đảo. Đến thời Việt Nam Cộng Hòa, lúc đầu có một tiểu đoàn thủy quân lục chiến nhận nhiệm vụ bảo vệ các đảo, sau đó giảm xuống thành một đại đội, và từ ngày 5 tháng 10 năm 1959, chỉ còn một trung đội thủy quân lục chiến khoảng 30 người và các bảo an viên thuộc tỉnh đoàn Bảo an Quảng Nam đóng trên đảo. Vì thiếu phương tiện nên họ chỉ đồn trú trên đảo Hoàng Sa, khiến các đảo khác bị bỏ không. Ngày 19 tháng 1 năm 1974, Trung Quốc xua quân xuống đánh chiếm các đảo ở quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam và gây nên trận hải chiến Hoàng Sa. Từ khi chiếm đảo vào năm 1974, Trung Quốc đã quân sự hóa các công trình mới trên các đảo của quần đảo Hoàng Sa nhằm phục vụ cho ý đồ muốn kiểm soát và nuốt trọn toàn bộ Biển Đông. Đảo Hoàng Sa hiện bị lực lượng hải quân Trung Quốc chiếm đóng với hơn 3.000 quân và không có cư dân bản địa trên đảo. Việc xây dựng cơ sở hạ tầng trên hòn đảo đang được xây dựng mới từng ngày. Các trạm thời tiết, cầu cảng và các tòa nhà, đường giao thông trên đảo đã và đang được Trung Quốc tiến hành xây dựng. Ngày 24 tháng 7 năm 2012, Trung Quốc đã lập cái gọi là thành phố Tam Sa, trực thuộc tỉnh Hải Nam Trung Quốc, nhằm quản lý các đảo ở quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Ngày 18 tháng 4 năm 2020, mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc ngang nhiên đưa tin chính phủ Trung Quốc đã thành lập 2 quần để quản lý các đảo ở quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. 2 quần này trực thuộc cái gọi là thành phố Tam Sa mà Trung Quốc đã dựng lên vào năm 2012. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là của Việt Nam, phù hợp với luật pháp quốc tế, cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền tài phán đối với các vùng biển liên quan ở Biển Đông, được xác lập phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Hành động quân sự của Trung Quốc tại Hoàng Sa và Trường Sa là một chủ trương bành trướng lãnh thổ trên biển. Việc sử dụng vũ lực để giải quyết tranh chấp đất đai, lãnh thổ là ngang ngược, trắng trợn và không thể nào dung thứ. Mọi hình thức xuyên tạc, bóp méo sự thật lịch sử và coi thường luật pháp quốc tế của Trung Quốc đều không có giá trị, không thể thay đổi được thực tế về chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, cũng như thực tế vấn đề trên Biển Đông. Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay các hoạt động bồi đắp, xây dựng và cải tạo các đảo ở quần đảo Hoàng Sa cũng như quần đảo Trường Sa, yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng như quyền chủ quyền
quyền tài phán đối với các vùng biển liên quan ở Biển Đông, nghiêm túc tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, cũng như tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, không có những hành động làm phức tạp thêm tình hình, thay đổi nguyên trạng ở Biển Đông. Chương trình của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.